thế giới quanh ta nè. May mắn, thứ không tự đến, nhưng ai cũng nghĩ nó ngẫu nhiên. Người ta rất thích nói về may mắn, không phải vì họ hiểu nó, mà vì nó giúp họ giải thích mọi thứ một cách nhanh gọn. Thấy một người thành công, họ nói người đó may mắn. Thấy một người thất bại, họ nói người đó kém may. Chỉ cần hai chữ đó, mọi thứ trở nên đơn giản. Không cần đào sâu, không cần hiểu thêm, không cần nhìn lại chính mình. Nhưng cuộc sống không vận hành đơn giản như vậy. May mắn, nếu tồn tại, không phải là một sự kiện, nó là một điểm giao. Giao giữa cơ hội và con người tại thời điểm đó. Cơ hội có thể đến ngẫu nhiên, nhưng con người ở thời điểm đó thì không hề ngẫu nhiên. Bạn không tình cờ trở thành phiên bản hiện tại của mình. Bạn được tạo ra từ những gì bạn đã lặp lại mỗi ngày. Cách bạn suy nghĩ, cách bạn phản ứng, cách bạn đối diện với sai lầm, tất cả tích lại, âm thầm, không ồn ào, cho đến khi một cơ hội xuất hiện. Khoảnh khắc đó rất ngắn, ngắn đến mức người ngoài tưởng rằng nó là tất cả. Nhưng thực ra, nó chỉ là điểm cuối của một quá trình dài. Nếu bạn không có quá trình đó, khoảnh khắc đó cũng không có ý nghĩa. Đây là điều khó chấp nhận nhất, vì nó tước đi cái cớ mình không may, và buộc bạn phải đối diện với một câu hỏi khác: mình đã chuẩn bị đủ chưa? Con người thường sợ câu hỏi đó, vì trả lời trung thực sẽ không dễ chịu. Dễ hơn nhiều khi nói rằng mình thiếu cơ hội. Khó hơn nhiều khi thừa nhận mình chưa đủ năng lực để tận dụng nó. Có một nghịch lý: những người nói nhiều về may mắn thường là những người phụ thuộc vào nó. Những người ít nói về may mắn lại là những người gặp nó thường xuyên hơn. Không phải vì họ được ưu ái, mà vì họ không ngồi chờ. Họ sống theo một cách khiến xác suất gặp cơ hội tăng lên. Họ làm nhiều hơn nên va chạm nhiều hơn. Họ va chạm nhiều hơn nên sai nhiều hơn. Họ sai nhiều hơn nên hiểu rõ hơn. Và khi hiểu rõ hơn, họ bắt đầu thấy những thứ mà trước đây họ bỏ qua. Cơ hội không xuất hiện nhiều hơn. Họ chỉ không còn mù trước nó nữa. Đó là khác biệt cốt lõi. May mắn không thay đổi. Người nhận nó thay đổi, nhưng vẫn còn một lớp sâu hơn. Không phải ai làm nhiều cũng tiến. Không phải ai cố gắng cũng gặp may. Vì nếu bạn lặp lại một cách mù quáng, bạn không tích lũy, bạn chỉ tiêu hao. Có những người làm việc rất chăm chỉ, nhưng năm này qua năm khác vẫn đứng yên. Không phải vì họ thiếu ý chí, mà vì họ không thay đổi cách làm. Họ dùng nỗ lực để che đi sự thiếu rõ ràng. Và khi kết quả không đến, họ lại quay về với hai chữ không may. Thực ra, vấn đề không nằm ở may mắn. Nó nằm ở việc họ không dám nhìn lại chính mình. Nhìn lại là việc khó, vì nó buộc bạn phải thừa nhận mình sai, phải bỏ đi thứ mình đã đầu tư thời gian, phải bắt đầu lại với một sự không chắc chắn mới. Nhiều người chọn cách dễ hơn: giữ nguyên, tiếp tục, hy vọng một điều gì đó sẽ thay đổi. Nhưng cuộc sống không thưởng cho hy vọng. Nó phản hồi theo cách bạn hành động. May mắn, trong nghĩa sâu nhất, không phải là thứ đến với bạn. Nó là thứ bạn trở nên phù hợp để nhận. Bạn không gặp may mắn, bạn dần dần trở thành người không còn bỏ lỡ nó. Đây là điểm mà hầu hết mọi người không chạm tới. Họ nghĩ hành trình là đi tìm cơ hội. Thực ra, hành trình là thay đổi bản thân đến mức cơ hội không còn xa lạ.
khi bạn còn thiếu, cơ hội nhìn giống rủi ro. Khi bạn đủ, cùng một thứ đó lại nhìn giống cơ hội. Không có gì thay đổi bên ngoài, chỉ có bạn thay đổi. Đó là lý do vì sao cùng một hoàn cảnh, có người bật lên, có người không. Không phải vì họ gặp hai thế giới khác nhau, mà là vì họ là hai con người khác nhau. Và điều này dẫn đến một sự thật khác, sâu hơn và khó nghe hơn. May mắn không công bằng. Có người gặp nó sớm, có người gặp nó muộn, có người gặp rất ít. Bạn không kiểm soát được phần đó, nhưng bạn kiểm soát được một thứ khác. Bạn có trở thành người xứng đáng khi nó xuất hiện hay không? Nếu bạn không sẵn sàng, may mắn đến cũng trở nên vô nghĩa. Nếu bạn sẵn sàng, một cơ hội nhỏ cũng đủ thay đổi rất nhiều. Nên câu hỏi không phải là tại sao người khác may hơn. Câu hỏi là nếu hôm nay có một cơ hội, bạn có nhận ra nó không? Và nếu nhận ra, bạn có giữ được không? Đó là phần trách nhiệm của bạn. Không phải để bạn tự trách, mà để bạn không tiếp tục đứng yên. Có thể hiện tại bạn chưa thấy gì. Bạn làm, bạn cố, nhưng mọi thứ vẫn im lặng. Đó là giai đoạn nguy hiểm nhất. Vì không có tín hiệu, bạn dễ nghi ngờ. Không có kết quả, bạn dễ bỏ cuộc. Nhưng chính giai đoạn đó là nơi sự khác biệt được tạo ra. Người bỏ đi sẽ không bao giờ thấy điều gì xảy ra tiếp theo. Người ở lại, nếu đủ lâu, sẽ chạm tới điểm giao. Và khi họ chạm tới, mọi thứ nhìn như may mắn. Nhưng họ biết đó không phải là một khoảnh khắc, nó là kết quả của rất nhiều ngày không ai chứng kiến. Nên nếu phải định nghĩa lại một cách thẳng thắn, may mắn không phải là thứ giúp bạn thành công, nó là cái tên người ta đặt cho kết quả của một quá trình mà họ không thấy. Và nếu bạn vẫn đang ở trong quá trình đó, đừng vội kết luận rằng mình không may. Có thể bạn chỉ đang ở đoạn mà mọi thứ chưa kịp lộ ra. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở kiếp sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.